Đức Quang ơi âm quay thần lòng lòng khắp thế gian đều trọng danh ngài, chúng sanh hết thảy ai ai khi nào gặp nạn niệm ngài liền qua. Bởi vì thế gần xa ngưỡng mộ, Quang Thế Âm cũng khổ độ sanh. Nếu ai có một đêm lành, hãy ngài nghe tiếng ứng danh tới liền. Dầu trong bệnh liên miên khổ cực, niệm danh ngài lập tức khỏi ngay. Bao nhiêu tai nạn hằng ngày, chỉ tâm niệm tới danh ngài cũng qua. Vô lượng kiếp ta bà thế giới, ngài giáng sinh xuống cõi trần gian, quả thân công chúa đoan trang, diệu trang vương ngữ ngai vàng vua cha. Diệu thanh ấy chính là chỉ cả, sao cũng tu chứng quả văn thù. Diệu âm chỉ thứ cũng tu phổ huyền chứng thanh đền bù công lao. Trọn một nhà đều vào cánh Phật, lòng từ bi chơn chất đáng ghi. Tuổi nhỏ tri cả ai bì, dốc lòng mộ đạo quyết thì đi tu. Trọn chín năm chẳng từ lao khổ, mong công thành cứu độ chúng sanh. Thời kỳ trái giới tu hành, tái động hướng tích Bắc thành Việt Nam. Một cảnh tiên mây lam che phủ, có cam tuyền thạch nhũ bao quanh. Cảnh tốt dành cho người lành, kim đồng ngọc nữ ứng danh theo hầu. Dưới bệ ngọc chia nhau sớm tối, chầu hai bên không lỗi đau thầy. Luôn luôn chân chánh thẳng ngay, hành theo ý chỉ của thầy ban ra. Quan Thế Âm danh là tự tại, khắp tam thiên qua lại dạo chơi. Từ bi ngài muốn đô đời, 12 đại nguyện thiện thời cao xa. Nguyện nào cũng đều là rốt ráo, chỉ tâm về chánh đạo độ tha. Biển Nam Hải núi Phô Đà, chỗ ở nơi ấy cùng là Hương Sơn. Trong một phẩm phổ môn thị hiện, Đức Như Lai thực chuyển khen ngài. Quay thần linh hiển không hai, tinh thần cũng khổ chẳng nài công phu. Nếu có kẻ muốn tu cư sĩ, hay cùng là tùy ý muốn chi, ngài liền ứng hiện tức thì, tới nơi diệu dắt cấp kỳ độ cho. Hay có kẻ qua đò mắc nạn, cùng bao nhiêu tai nạn dọc đường. Chí hành đố nén tâm hương, vừa niệm danh hiệu tai ương qua liền. Những chuyện ấy hiển nhiên đều thấy, Đức Như Lai truyền dạy không sai. Chúng ta chớ có quan này, một lòng ngưỡng mộ cầu ngài độ cho.
trong khổ hải thuyền từ vân đời, với chúng sanh đưa tới lạc ban, chính tầng xem báo đài vàng, Di Đà Thọ Ký rơ ràng thẳng thơi. Từ bi cũ khổ đô đời, tầm thinh giải nạn đến nơi an bình. Nam mô Đại Từ Đại Bi Linh Cảm Ứng Quan Thế Âm Bồ Tát. Nam mô Đại Từ Đại Bi Linh Cảm Ứng Quan Thế Âm Bồ Tát. Nam mô Đại Từ Đại Bi Linh Cảm Ứng Quan Thế Âm Bồ Tát.